Những khoảnh khắc ngọt ngào trong tình yêu giữa Vương Khải và Đàm Tùng Vận khiến trái tim người ta loạn nhịp. Vị cơ trưởng máu lạnh và nữ phi công quyến rũ va chạm nhau ở độ cao 10.000 mét, tạo nên một chuyện tình lãng mạn nơi công sở pha trộn giữa băng và lửa. Từ xung đột của các khái niệm bay đến sự cộng hưởng của tâm hồn, bối cảnh chuyên nghiệp trở thành chất xúc tác cảm xúc. Và nhịp tim dưới bộ đồng phục diễn giải sự bảo vệ cân bằng. Những đầu ngón tay đang vào nhau khi cơn mưa rào khiến cảnh hạ cánh khẩn cấp trở nên cảm động hơn bất kỳ cảnh hôn nào. Bài hát Tình yêu trên mây này chứng minh rằng sự ngọt ngào thực sự chính là sự cộng hưởng hài hòa tuyệt đẹp của tâm hồn. Trong khu rừng thép của thành phố, có một vở kịch như làn gió xuân, thổi bay trái tim khán giả lên tận mây xanh. Trong Ê bước vào gió, chuyện tình lãng mạn trên máy bay của Vương Khải và Đàm Tùng Vận, với nhịp tim nóng bỏng dưới bộ đồng yêu dành cho khán giả theo chuẩn mực của người lớn. Khi vị thuyền trưởng máu lạnh gặp nữ phi công xinh đẹp, tia lửa tạo ra bởi sự va chạm của hai tâm hồn hoàn toàn khác biệt ở độ cao 10.000 mét đã bùng nổ trên màn ảnh vào mùa xuân năm 2025. Cuộc thi giữa Gu Nanting và Chen Xiao khi họ lần đầu gặp nhau có thể được mô tả như phiên bản hàng không của Y Kiêu Hãnh và Định Kiến. Với hướng dẫn bay nghiêm khắc của cơ trưởng và lý tưởng nghề nghiệp nồng nhiệt của nữ phi công xung đột trên không trung, Vương Khải dùng biểu cảm cực kỳ nhỏ bé như sách giáo khoa để che giấu sự ngưỡng mộ ẩn sâu trong đôi mắt sau khóe môi mím chặt khi chỉ trích Thành Hiểu vì đã tự ý thay đổi kế hoạch hạ cánh. Khoảnh khắc Đàm Tùng Vận nhướng mày đáp lại, cô đã khắc họa sự bướng bỉnh của một người mới vào công ty một cách sống động và chân thực. Hai người nhìn nhau qua ô cửa sổ, giúp khán giả thoáng thấy sự khởi đầu của tình yêu trong cuộc đối đầu nặc tại sân tập cho đến cái ôm bất ngờ trong cabin mô phỏng. Cách mà chính Phú Băng và Lửa Hy này hoạt động giống như một con trỏ trên bảng điều khiển chính xác, dao động chính xác giữa lý trí và tình cảm. Khi Trình Tiêu cố tình làm đổ cà phê lên nhật ký bay của Cố Nam Đình, Vương Khải cúi mắt lau, khóe môi đột nhiên cong lên, diễn giải nhịp tim của người lớn theo cách tinh tế và chết người. Hành động nhỏ của Đàm Tùng Vận nằm trên bảng điều khiển và liếc nhìn người hướng dẫn đã diễn giải chính xác quy tắc tình yêu nơi công sở: thích thì không kiềm chế, yêu thì kiềm chế. Điều thực sự phá vỡ sự phòng thủ của khán giả là phản công tuyệt vọng của Chen Xiao khi anh bị cấm bay vì bảo vệ quyền lợi của hành khách. Khi mọi người đều tránh xa anh ta. Hành động của Cố Nam Đình đi qua 4 quốc gia để tìm nhân chứng chủ chốt chính là mức độ thú tội cao nhất. Khi Vương Khải trình bày bằng chứng tại phiên điều trần, yết hầu của anh ta khẽ cứng, cảm xúc dâng trào bên dưới lớp vỏ lý trí của anh ta. Cảnh quay cận cảnh Đàm Tùng Vận nhìn anh với đôi mắt ngấn lệ cho phép khán giả thấy được hình thức tình yêu đẹp nhất, sự bảo vệ bình đẳng. Sự chú ý của phi hành đoàn đến các chi tiết hàng không đã tạo nên nét lãng mạn độc đáo cho câu chuyện tình yêu này. Từ việc phục chế chính xác bảng điều khiển buồng lái cho đến các quy trình tiêu chuẩn để xử lý các tình huống đặc biệt. Các cảnh quay chuyên nghiệp trở thành chất xúc tác tự nhiên cho sự tiến triển về mặt cảm xúc. Khi cả hai cùng nhau hạ cánh khẩn cấp trong cơn mưa rào, bộ đồng phục đẫm mồ hôi và những đầu ngón tay đang vào nhau của họ có sức ảnh hưởng hơn bất kỳ cảnh hôn nào trong một bộ phim thần tượng. Sự lãng mạn bắt nguồn từ thực tế này khiến mọi khoảnh khắc ngọt ngào đều mang trong mình sự lạnh lẽo và nóng bỏng đặc trưng của kim loại hàng không. Trong cảnh hôn nhau trên phố cuối phim, Vương Khải đã biến tình cảm kiềm chế của mình và mái tóc xõa tự nhiên của Đàm Tùng Vận đã vẽ nên một đường cong rung động lòng người dưới ánh đèn neon khi cô đứng trên đầu ngón chân. Lý do khiến nụ hôn này ra mắt muộn 30 tập lại cảm động đến vậy là vì nó cô động toàn bộ quá trình trưởng thành của các nhân vật, từ xung đột của những khái niệm bay bổng đến sự cộng hưởng của tâm hồn. Từ sự va chạm của những niềm tin nghề nghiệp đến sự hòa quyện của sự hiểu biết về cuộc sống, và mỗi cái nhìn là một sự tiến bộ trong khái niệm tình yêu. Khi bức tường kính của nhà ga phản chiếu hình ảnh hai người đứng cạnh nhau, vô số người xem đã viết vào bình luận: đây là hình thức tình yêu tuyệt vời nhất. Bộ phim đáng tiếc nhất đầu năm 2023 không gì khác chính là Bước vào chiều gió. Tác phẩm này được quảng cáo là phim về nghề hàng không. Được khen ngợi vì tính chuyên nghiệp vượt xa những bộ phim tương tự khi mới phát sóng, nhưng đã trở thành chủ đề nóng vào cuối phim.
Một bộ phim chuyên nghiệp bỗng chốc biến thành phim tình cảm, biên kịch có phải là Nguyệt Lão chuyển thế không? Gần đây, chủ đề đã được đọc hơn 300 triệu lần và cư dân mạng đã phàn nàn chính xác. Cơ trưởng không phải là người lái máy bay, mà là người điều hành một công ty mai mối. Quá trình nam nữ chính từ cãi vã nhau đến yêu nhau thì hợp lý. Nhưng chuyện tình cảm của tất cả các nhân vật thì lại quá đáng. Phi công phụ song song kết hôn trong 3 tháng. Nhanh hơn cả thời gian lấy bằng phi công. Tiếp viên hàng không Lee Yuen được thăng chức bằng máy bay. Quy tắc nơi làm việc trở thành vật trang trí. Ngay cả anh chàng nhân viên mặt đất cũng đang chơi trò tình yêu sét đánh trên đường băng. Điều thậm chí còn khó hiểu hơn nữa là đoạn kết. Nam chính và nữ chính hôn nhau trên vạch dành cho người đi bộ giữa dòng xe cộ đông đúc, và ngay lập tức một loạt bình luận nổ ra. Phi công có phải là người chủ động vi phạm luật giao thông không? Không có gì ngạc nhiên khi khán giả nói rằng nó khi quá ngọt để làm đau răng, vì kiểu hoạt động này bất chấp logic chỉ để rắc đường. Khiếu nại 2, chi tiết chuyên môn trở thành trò đùa và nhân viên hàng không muốn gọi cảnh sát sau khi nhìn thấy. Là một người hâm mộ lâu năm của chiến thắng trên bầu trời. Tôi nghĩ mình có thể thấy được sự đột phá trong phim truyền hình hàng không nội địa, nhưng tôi thấy rằng kẽ hở trong khám sức khỏe. Bệnh về mắt của cơ trưởng Gu Nanting, do Vương Khải thủ vai, thực sự là một căn bệnh kỳ diệu, phi công phải trải qua một cuộc kiểm tra sức khỏe toàn diện 6 tháng một lần. Vậy làm sao họ vẫn có thể lái máy bay nếu đột nhiên bị mù? Cấp cứu là trò đùa, lính cứu hỏa biến mất tại hiện trường tai nạn, anh hùng cứu nữ chính bằng tay không? Bình luận thì điên rồ. Chữa khỏi chứng PTSD, rối loạn căng thẳng sau chấn thương, kéo dài 17 năm bằng một buổi thôi miên. Và giáo sư y khoa đã lắc đầu sau khi chứng kiến. Những lỗ hổng này trực tiếp khiến bộ phim thất bại trong giới hàng không. Một cơ trưởng hãng hàng không nào đó đã đăng trên dư. Trong quá trình đào tạo, chúng tôi thậm chí không được để lại vết cà phê trên bảng điều khiển. Loại hoạt động này trong phim đã bị cấm từ lâu rồi. Khiếu nại thứ 3. Khoảnh khắc nổi bật biến thành cảnh tình cảm, tinh thần công nghiệp đã đi đâu mất rồi. Điều khiến khán giả thất vọng nhất chính là điểm nhấn của chuyến bay đầu tiên của dòng máy bay lớn sản xuất trong nước. Những gì được cho là màn trình diễn tinh thần làm việc nhóm của ngành hàng không đã trở thành. Nhân vật nam chính đột nhiên bị bệnh về mắt và buộc phải ngoại tuyến. Nữ anh hùng gánh vác cả trò chơi một mình, cần chèn những kỷ niệm và nói về tình yêu. Bản tình ca hàng không này không có hoa hồng và sô-cô-la chứng minh bằng nhịp tim ở độ cao 30.000 feet trên bầu trời, vị ngọt thực sự không bao giờ là đường sắt Charin lơ lửng, mà là âm thanh hài hòa tuyệt vời được tạo ra bởi sự cộng hưởng của tâm hồn. Có lẽ chúng ta dành cả cuộc đời để tìm kiếm một người có thể cùng chúng ta đi theo chiều gió. Giống như hướng mà Cố Nam Đình và Trình Hiểu tìm thấy giữa những đám mây, vừa trong trẻo vừa vững chắc, tràn đầy trí tưởng tượng nhẹ nhàng. Bài hát Tình yêu trên mây này có giúp bạn tìm được hướng đi của trái